Xin chào các bạn đã quay lại với CLGTR và hôm nay mình sẽ làm một hướng dẫn nho nhỏ vì có nhiều bạn hỏi mình về vấn đề này, đó là cách làm trong suốt hay là nhạt màu một phần của nhân vật. Thì thí dụ như các bạn thấy như cái hình ảnh trên đây sẽ là ví dụ, thì mình sẽ phân nó làm hai trường hợp, tại vì nhiều khi các bạn hỏi nó không hoàn toàn là cái vấn đề là chung một vấn đề, mà thực tế là có một bạn thì là dạng như hỏi em muốn làm cái phần đó nó được mờ đi, thì mờ đi ở đây là theo kiểu như là bóng ma vậy á, thì cái đó nó sẽ gọi là transparency, tức là nó trở nên trong suốt đi. Và cái thứ hai nó là dạng làm nhạt màu đi, như kiểu các bạn thấy trong những cái nhân vật anime hoặc là trong truyện tranh webtoon, nó có những cái hiệu ứng hắt sáng làm cho một phần tóc nó bị nhạt màu đi, thì phải làm như thế nào. Thì ok, bây giờ mình sẽ phân ra hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất là về làm trong suốt. Làm trong suốt thì có một tiên quyết yêu cầu, đó là cái phần mà các bạn làm trong suốt phải nằm ở một layer riêng. Tại vì sao? Vì mình sẽ cần phải sử dụng một tính năng của layer, đó là độ trong. Thì các bạn có thể thấy lớp ở đây và mình có cái phần đuôi tóc phía sau ở đây ha. Mình sẽ zoom lên chút xíu để cho các bạn thấy rõ. Đây, thì cái phần đuôi tóc phía sau này của nhân vật mình đã tạo ra ở một cái layer riêng và nó nằm ở dưới cùng ha. Tại vì nếu như mình tắt hết toàn bộ cây thì các bạn sẽ thấy mình sẽ vẽ ra như thế này ha. Rồi ok, thì bây giờ với cái phần mà layer riêng như thế này sẽ rất là dễ dàng. Thì các bạn chỉ việc kéo cái độ trong này nó giảm xuống. Đó, bạn thấy nó bắt đầu nó giảm, nó mờ dần đi đúng không? Thì cái độ trong này một khi nó giảm xuống thì nó sẽ hiện cái phần của layer nằm ở phía sau lên. Đó là cái background màu tím này ở đây nè ha. Thì bây giờ nếu như mà mình, tức là cái này nó là về độ đặc, ở 100% thì nó là đặc, khi các bạn giảm xuống nó sẽ mờ dần và nó nhìn nó sẽ trong suốt. Thì nếu như các bạn làm những cái hình bóng ma như thế này thì các bạn sẽ cần phải sử dụng cái độ trong này. Tuy nhiên có một kiểu độ trong thứ hai, đó là tức là kiểu các bạn chỉ muốn mờ một chút xíu thôi như là bóng ma. Thì bây giờ mình sẽ tạo một cái file để mình ví dụ cho các bạn cho dễ. Thì ở đây là mình sẽ có một cái vùng như thế này đi, để cho các bạn dễ hình dung một cái màu như thế này. Mà các bạn sẽ có một cái vùng như thế này đã được tô màu đúng không? Hiện tại nó đang là đặc, nhưng mà bởi vì là các bạn muốn nó giống như bóng ma, phần trên ở trên này thì là đặc nhưng phần dưới thì mờ. Nếu như các bạn kéo độ trong như thế này thì tất cả nó đều mờ hết. Thì để cho dễ hiểu mình sẽ làm thêm một cái lớp bên dưới với một cái màu khác. Mình sẽ dùng cái brush này và kéo một cái cọ này và kéo một cái màu như thế này, để các bạn có thể hình dung ra cái độ đặc như thế nào. Ở độ đặc 100% thì nó sẽ che hoàn toàn cái lớp 2 đi, cái lớp có màu vàng. Và khi mình giảm như thế này nó sẽ hiện cái lớp màu vàng bên dưới. Nếu như mà các bạn nó nằm ở trong một layer, tức là các bạn muốn có một phần này mờ thôi, ví dụ như là các bạn chỉ muốn có cái góc chút xíu lên trên chỗ này nè là mờ, thì các bạn phải dùng công cụ vùng chọn như mình đang dùng ở đây ha, là các bạn sẽ cho khoanh vùng chỗ đó lại. Sau đó các bạn sẽ tẩy cái phần đó đi. Đó là cách để các bạn làm mờ. Và bởi vì cái công cụ tẩy ở đây của Medibank nó không có nhiều hiệu ứng, cho nên mình sẽ lợi dụng cái công cụ là bút, và sau đó mình sẽ chuyển sang ô transparency, ở đây là ô trong suốt. Nó sẽ tác dụng y hệt như là cục tẩy, nhưng mà các bạn sẽ lợi dụng được những cái hiệu ứng của cái cây cọ đó. Ví dụ như airbrush, ở đây mình đang chọn airbrush ha, mình tăng transparency của chính cái airbrush đó, độ trong của chính cây cọ này ở trong phần kiểm soát cọ. Nếu như các bạn không biết mở kiểm soát cọ ở đâu thì các bạn sẽ vào trong cửa sổ và các bạn mở cái phần kiểm soát cọ ở đây ha. Rồi ok, quay lại đây, mình sẽ bắt đầu dùng cái này và mình tẩy đi. Đó, thì sau khi mình tắt đi thì các bạn thấy cái phần vùng chọn của mình nó đã bị làm mờ đi. Hoặc là các bạn sẽ cắt cái phần này ra, và các bạn sẽ cắt bằng cách vào trong chỉnh sửa, cắt, sau đó các bạn dán lại. Ok, thì bây giờ nó sẽ tạo ra một cái lớp mới là lớp 3 như thế này. Và lúc này các bạn sẽ lợi dụng đó và giảm đi độ trong của cái phần này. Đó là tùy theo mục đích sử dụng của các bạn. Ok, còn kiểu thứ hai nữa là mình sẽ quay lại, tức là cái kiểu giống như bóng ma mình nói ban đầu
là các bạn có nguyên một cái hình như thế này và các bạn muốn một cái phần này mờ đi, thì mình sẽ quay lại sử dụng đúng cái airbrush này và mình sẽ kéo từ dưới lên như thế này. Thì các bạn có thể thấy là một phần ở đây nó đã được mờ đi ở phía trên, do mình không tẩy cho nên nó vẫn đặc. Thì đây là cái cách để các bạn tạo ra một cái phần trong suốt trong một cái file, và kiểu như hiệu ứng bóng ma hay là vải trong suốt vân vân, kiểu như thế. Rồi, đó là về cái việc mà tạo độ trong suốt. Loại thứ hai đó là cái hiệu ứng. Tức là thường các bạn là muốn tóc ở đây, ở trên đậm, ở dưới nhạt, hoặc là các bạn muốn tạo hiệu ứng cho tóc vân vân, thì có hai cách. Cách thứ nhất là việc mà các bạn làm nhạt màu tóc đi, thì nó ở trong một layer như thế này, và các bạn thích cái kiểu ombre giống như mình tô ở đây, tức là phần trên thì tóc nó đậm, phần dưới thì tóc nó nhạt. Nó khá là đơn giản. Đó là một là các bạn dùng cái bảo vệ alpha này. Còn nếu như mà mình khuyên thì mình vẫn khuyên các bạn nên tạo một layer mới và chọn cái sáng bớt. Cả hai cái bảo vệ alpha và sáng bớt này nó hoạt động y hệt nhau, tức là nó chỉ hoạt động ở trong cái vùng mà các bạn đã vẽ, và vùng ở đây chính là cái vùng tóc này nè ha. Mình sẽ tắt luôn cái đuôi tóc phía sau đi. Đây là cái vùng tóc mà các bạn đã vẽ ở đây. Thì với cái bảo vệ alpha thì các bạn sẽ tác động trực tiếp luôn trên cả cái layer gốc. Còn cái sáng bớt thì các bạn sẽ làm việc ở một layer riêng và các bạn sẽ dễ chỉnh sửa hơn. Đó là lý do tại sao mà mình khuyến khích các bạn sử dụng cái sáng bớt, hay còn gọi là clipping layer này. Rồi, sau khi quay lại đây thì các bạn sẽ dùng cái công cụ gradient tool, tức là cái công cụ chuyển sắc độ ở đây, và các bạn quay lại chọn màu, chọn hai màu nhé. Một là nếu như các bạn chỉ muốn đổi cái phần màu đuôi tóc này đi thôi, thì các bạn sẽ chuyển sang chọn tiền cảnh giúp mình, tiền cảnh không ha. Đúng ra ở đây nó sẽ là foreground và transparency, transparent and foreground ha. Ok. Mình đoán là cái này tại vì mình hồi trước mình xài là của phiên bản tiếng Anh, mình hy vọng nó là đúng để test thôi. Rồi ok, thì đơn giản là các bạn sẽ lợi dụng đây. Bây giờ mình sẽ có màu vàng, màu vàng xích nữa, nói từ bậy rồi. Ok, đây là màu vàng cỏ úa đi, và màu trắng mình sẽ kéo từ dưới lên, tại vì để xem màu này đúng rồi, là màu foreground nó sẽ đi trước, tức là cái hộp hiện lên phía trước nó sẽ đi trước, và ở phía sau nó sẽ là màu không có màu, là màu trong suốt. Thì khi các bạn kéo như thế này, đúng không, tùy theo mức độ các bạn kéo như thế nào, các bạn có thể zoom ra xa để kéo cho cái thanh này nó được trơn mượt và dài hơn, thì nó sẽ làm cho một phần màu tóc nó bị thay đổi đi. Kiểu thứ hai nữa là các bạn sẽ dùng cái airbrush này, quay lại dùng cái airbrush tiếp theo và tăng kích cỡ của nó lên. Thì các bạn có thể tô y chang như vậy, cách nào cũng được. Hoặc là các bạn có thể tạo hiệu ứng bằng cách là các bạn sẽ tô một phần viền ở đây như thế này, và các bạn có thể đổi cái pha trộn để tạo ra một hiệu ứng mà các bạn mong muốn. Thông thường thì sẽ là làm sáng nó sẽ đẩy cái màu này nó nhẹ xuống một chút xíu, và cảm giác giống như là ánh sáng mà nó hắt vào vậy á, thì nó sẽ làm cho cảm giác nó dịu hơn. Và hoặc là các bạn có thể ở đây tiếng Việt thì nó dịch nó hơi không đúng một chút xíu, và thêm đây một cái làm sáng nữa. Ở bên tiếng Anh ở đây cái từ này là doge này có nghĩa là nó giống như là các bạn đốt cho nó sáng lên vậy đó. Thì cái màu này nó sẽ về cái sắc độ của nó sẽ nặng hơn, là cái saturation nó sẽ thiên về cộng hơn là trừ ha. Về bản sắc độ này nó sẽ tươi tắn hơn, màu nó sẽ tươi tắn hơn và nó sẽ không nhạt. Thì hai cái làm sáng này, các bạn nào mà biết tiếng Anh thì các bạn sẽ dễ dàng phân biệt nó. Cái làm sáng nằm trên nó là lighten, và làm sáng nằm dưới thì nó sẽ là doge ha. Cái công cụ cái doge này mà nếu bạn nào mà có hay coi cái channel của Ross Draw thì cái này anh Ross ảnh xài nhiều lắm, tại ảnh rất là thích làm cho nó trở nên sáng bừng lên, lấp lánh, và cái này nó là một cái thứ khá là hay ho để giúp cho cái bức tranh của bạn trở nên bắt mắt hơn. Rồi, đó là tùy theo cái lựa chọn của các bạn thôi ha. Rồi ok, đây là cái cách mà mình hướng dẫn các bạn để các bạn có thể làm cho cái bức tranh này trở nên mờ nhạt, pha trộn thêm ánh sáng, tạo hiệu ứng, hay là trở nên trong suốt. Và hy vọng là sau video này các bạn sẽ hiểu cách hoạt động của nó hơn. Nếu có thời gian thì tiếp theo mình sẽ làm một cái video nói về layer và cách hoạt động của layer. Có thể là trong video tiếp theo mình sẽ dùng song song
cả tiếng Việt lẫn tiếng Anh, tại vì theo như mình thấy ở đây trong bản lớp mà dịch phiên bản tiếng Việt nó có khá là nhiều cái khiến cho các bạn dễ nhầm lẫn. Rồi, hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé.